Pro. All via cutting-edge technology that is smart, secure, and easy to use. The paradigm has shifted. The road to exciting new opportunities is clear. NAGA is the future, and it's already here. NAGA, turn your passion into wealth. Vâng, xin thay mặt ban tổ chức một lần nữa xin được thông qua chào đón tất cả mọi người đến với lễ ra mắt NAGA tại Việt Nam. Xin cảm ơn thầy được không? Hôm nay thì chúng ta chào đón NAGA, mạng xã hội đầu tư tài chính tại Việt Nam, và thật sự thì thay mặt cho ban tổ chức là công ty NAGA rất là cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian quý báu, và cũng một số người cũng đã đến từ rất sớm. Chúng tôi rất là cáo lỗi khi mà bắt đầu chương trình hơi muộn một tí, vì chúng ta chờ đợi toàn bộ mọi người có mặt ở đây. Xin được hỏi là ở đây có ai đã có tài khoản NAGA rồi? Vâng, một vài người trên ban đầu, những ban đầu là những nhà đầu tư thực thụ đây. Những người còn lại thì chúng ta đang tìm hiểu, đúng không ạ? Thì hy vọng là ngày hôm nay thì NAGA, và đặc biệt là chúng ta có sự chào đón của nhà sáng lập và điều hành của tập đoàn NAGA sẽ trình bày rõ hơn, chi tiết hơn về mạng xã hội đầu tư tài chính, một khái niệm cũng rất là thú vị để chúng ta có thể có cơ hội đầu tư và làm giàu ngay tại Việt Nam. Được thành lập vào năm 2015 thì có thể nói NAGA là một tập đoàn tài chính, và với thế mạnh là công nghệ fintech, tức là công nghệ tài chính, thì nhằm mang đến một cuộc cách mạng hóa trên toàn thế giới bằng cái phương pháp là phi tập trung hóa công nghệ tài chính, và cung cấp cái quyền truy cập vào những cái công cụ thị trường dành cho tất cả mọi người ở khắp nơi trên thế giới. Và phải nói rằng là đội ngũ của NAGA đã làm việc không mệt mỏi để làm sao để cung cấp đến những cái dịch vụ, những cái sản phẩm công nghệ hoàn hảo nhất, những cái tài nguyên để có thể hỗ trợ cho các nhà giao dịch để họ có thể tự tin ra quyết định đầu tư cho mình. Quý vị thân mến, và tầm nhìn của NAGA thì cũng rất là rõ ràng thôi. Chúng tôi muốn mang đến những cái dịch vụ, những cái sản phẩm tài chính đến cho tất cả mọi người trên toàn thế giới. Và với hệ sinh thái, với những sản phẩm sáng tạo thì NAGA cho phép mọi người truy cập và lưu trữ, giao dịch và đầu tư vào thị trường tài chính với rất nhiều sản phẩm khác nhau trên một nền tảng mạng xã hội. Đó là chúng ta ai biết mạng xã hội Facebook, đúng không ạ? Thì bây giờ NAGA là một mạng xã hội mà dành riêng cho những người muốn tham gia đầu tư tài chính, nơi mà mọi người có thể tương tác, trao đổi, nói chuyện với nhau, chia sẻ với nhau những cái kinh nghiệm về đầu tư tài chính, và cùng nhau thực hiện những cái giao dịch liên quan đến sản phẩm đầu tư tài chính. Và có thể nói rằng là những cái hệ sinh thái và với sự sáng tạo công nghệ thì NAGA đã cho phép mọi người truy cập
cũng như là tiếp cận những cái sản phẩm của thị trường tài chính, của tiền điện tử, của hàng hóa ảo. Và chúng tôi cố gắng phát triển ngành công nghệ tài chính và không ngừng hướng đến mục tiêu trở thành một mạng lưới đầu tư xã hội đáng tin cậy, an toàn và tiên tiến nhất. Phải nói thông điệp của nhà sáng lập ngày hôm nay đó chính là sự đổi mới, cách tân, sáng tạo. Nó nằm ở trong DNA của tập đoàn NAGA. Và chúng tôi mong muốn liên tục có thể tinh chỉnh những cái dịch vụ tài chính của mình để phục vụ cho nhu cầu của những người tham gia giao dịch. Dù là cung cấp các tài sản có thể giao dịch mới nhất hoặc là thêm một tính năng xã hội mới vào nền tảng của chúng tôi, thì chúng tôi vẫn luôn không ngừng cải thiện, không ngừng đổi mới và liên tục đặt ra những cái mục tiêu, những cái thách thức mới để phát triển và mở rộng mạng lưới sản phẩm. Hiện nay thì có hơn 500.000 người đã được hưởng lợi từ các sản phẩm và dịch vụ của NAGA, trong đó tại Việt Nam thì cũng không ít. Một số thống kê thì mọi người cũng cho thấy rằng là có rất nhiều nhà đầu tư tại Việt Nam đã bắt đầu tham gia nền tảng này. Và hiện nay tìm hiểu những gì NAGA mang lại cho mọi lợi thế. NAGA có những lợi thế so với phần còn lại, và tìm hiểu lý do tại sao mà bạn có thể trở thành một phần của cộng đồng NAGA trong ngày hôm nay. Và đến tham dự chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi rất là vinh dự được giới thiệu sự hiện diện của hai gương mặt rất là đặc biệt. Đầu tiên xin được chào đón nhà sáng lập và CEO của tập đoàn NAGA. Xin được trọng giới thiệu sự hiện diện của anh Benjamin Bilski. Mời một tràng pháo tay. Tiếp theo xin được trân trọng giới thiệu sự có mặt của chị Ngô Thị Liên, là trưởng đại diện thị trường Việt Nam. Chị Liên giơ tay lên không ạ? Mọi người có thắc mắc gì liên quan đến thị trường Việt Nam thì có thể tìm kiếm chị Liên. Và bây giờ thì xin phép giới thiệu qua một chút. I'm gonna do a little bit introduction about you first, and then you can start the presentation. Xin được giới thiệu chàng trai đang đứng trên này, tuổi trẻ tài cao, đó là Benjamin Bilski, là người sáng lập và là CEO của tập đoàn. Anh là một doanh nhân khởi nghiệp nhiều lần và là một cựu vận động viên bơi lội chuyên nghiệp. Năm 21 tuổi thì anh đã đồng sáng lập Angel Class, một trong những cửa hàng thương mại điện tử hàng đầu của Đức về thiết bị câu cá. Và trong sự nghiệp kinh doanh của mình, anh đã học và tốt nghiệp Đại học EBS tại Đức với bằng thạc sĩ quản lý. Benjamin tập trung mạnh vào công nghệ và có hiểu biết sâu sắc về các mô hình thương mại điện tử, tài chính, di động và liên kết. Anh cũng được đưa vào danh sách những người nổi tiếng trên tạp chí Forbes, danh sách Forbes 30 Under 30 của châu Âu. Và ngày hôm nay thì Benjamin sẽ trình bày cho tất cả quý vị về NAGA cũng như là nền tảng NAGA và cơ hội làm giàu cho tất cả mọi người. Xin một tràng tay dành cho Benjamin. Hi. Lower? Okay. So, hi. Thanks for your time. Thanks for being here. Thanks for the introduction. I'm very happy to be here. It's my first time in Vietnam. I really like it. I'm just short here, but I will come back. I'm very happy that you have interest in NAGA. I will have a presentation and show you what NAGA is, why NAGA is on this planet, why we build it, and of course, who's behind it. So it's very important to have a person behind a product. That's why I will introduce myself in detail, and then show you basically why we started NAGA and also how it works. Xin chào tất cả mọi người, tôi là Benjamin và tôi rất là vui khi đến Việt Nam. Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam với một cái chuyến đi cũng ngắn ngủi, nhưng mà chắc chắn thì tôi sẽ quay lại. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ có một bài thuyết trình rất là chi tiết về NAGA. NAGA là gì? Tại sao các bạn nên đầu tư trên nền tảng của NAGA? Và đặc biệt là đội ngũ của con người đằng sau NAGA. Thì đó chính là tôi, và đó là lý do tại sao mà ngày hôm nay tôi sẽ có một cái phần giới thiệu rất là chi tiết về mình để mọi người có thể hiểu hơn về những gì chúng tôi đang làm. Okay, so first of all, let's start with myself, so you know who's here. I'm born and raised in Germany, and I have a career in e-commerce and also in swimming. So I was a professional swimmer. I was at the World Championships. I was German champion in swimming. So this is basically my first career. And I studied management in a European business school. And I never traded before in my life, before I started NAGA. It's very important to mention. Tôi được sinh ra và lớn lên tại Đức, và cái nghề nghiệp đầu tiên của tôi đó là tôi làm trong lĩnh vực thương mại điện tử, và đồng thời tôi cũng là một vận động viên bơi chuyên nghiệp, cũng đã giành một vài cái danh hiệu vô địch bơi lội của nước Đức.
và tôi học về quản lý tại trường kinh doanh ở châu Âu. Và trước khi mà tôi khởi nghiệp với NAGA thì tôi cũng chưa bao giờ là một nhà giao dịch cả, một nhà đầu tư cả. And business is very important for me since I'm young. So I started my first business when I was 15. It was actually buying and selling MP3 players from Asia to Europe. After that, I founded a fishing equipment store where you could buy fishing gear. It's important to mention because I'm coming from the internet commerce, so I understood how internet works early. It was around 2001, 2002. And then I had several other projects like a fashion app. I had a price comparison engine. Before I started in 2014 Swipe Stocks, which was an app that NAGA resulted from. Yeah. So my main expertise is technology and digital commerce. Mặc dù vậy nhưng mà tôi đã khởi sự kinh doanh từ khi còn rất trẻ, từ 15 tuổi là tôi đã bắt đầu kinh doanh, tập tành kinh doanh, và lúc đó thì tôi bán những cái máy nghe nhạc MP3 từ châu Á sang châu Âu qua nền tảng thương mại điện tử. Và sau đó thì tôi khởi sự một cái cửa hàng thiết bị câu cá và cũng là về bán hàng online. Thì thực ra là cái lĩnh vực thế mạnh của tôi là liên quan tới e-commerce, về thương mại điện tử và đặc biệt là công nghệ. Sau đó thì 2014 thì từ 2013, 2021, 2013, 2014 thì tôi liên tục cũng sáng lập ra một vài cái sự nghiệp với cái cơ sở kinh doanh liên quan đến online, cái trang so sánh giá của những cái thiết bị dành cho sách vở, dành cho nghe CD. Và năm 2014 thì tôi khởi nghiệp với Swipe Stocks, một cái nền tảng về đầu tư và là tiền thân của NAGA bây giờ. Thì tóm lại cái thế mạnh của tôi từ trước đến nay vẫn là liên quan đến thương mại điện tử, liên quan đến công nghệ. Yes, and the last slide about me, because it's a lot about me. These are my achievements as an entrepreneur so far, as being someone who runs NAGA. So first of all, I sold my company quite early for a 7-digit amount when I was 21. And then I did the IPO with NAGA, which I consider myself as my own milestone. We did an ICO, so we had an own coin where we raised $50 million. And I was selected to the Forbes list in Europe, 30 under 30. So, and obviously my last and biggest achievement for me is also running NAGA as the CEO. Và thêm một vài cái thành tựu mà tôi đạt được để các bạn có thể tham khảo ở trên màn hình, thì một vài cái thành tích mà tôi nghĩ là cũng đáng để tôi tự hào, đó là tôi đã bán cái công ty khởi nghiệp thương mại điện tử từ khi còn rất trẻ. Năm 21 tuổi tôi đã bán với doanh thu nhiều triệu đô la. Sau đó thì một cái thành tựu đáng kể khác đó là đưa cổ phiếu của NAGA lần đầu ra công chúng trong cái buổi IPO 2015 tại thị trường của Đức. Và sau đó thì tôi cũng phát hành cái đồng xu riêng của NAGA và kêu gọi được 50 triệu đô la, tôi tiến hành ICO và kêu gọi được 50 triệu đô la Mỹ. Và đồng thời tôi cũng được chọn vào danh sách của những người có tầm ảnh hưởng dưới 30 tuổi. Forbes 30 under 30 là một danh sách của một tạp chí kinh doanh rất là uy tín. Và kể từ đến nay thì tôi vận hành NAGA với tư cách là nhà sáng lập cũng như là CEO. Yes, and this is why I'm also here, because I want to show you what I believe in and what I don't believe in, and why NAGA is as NAGA is today. So I'm not a broker, personally, okay? I'm not a banker. I'm a technology person. I believe that technology solves all our problems, and I think that technology also ensures that we can build things that are transparent, that are secure, and they are simple to use, which is the most important thing when you deal with your own money. Because if you have your own money with someone, you want to feel safe and you want that everything is transparent. And only technology can do this, and not someone sitting and controlling everything. This is why I don't believe in superior control or centralization. Tôi đến đây để nói cho các bạn nghe những điều mà tôi tin và những gì mà trong cái thông tâm của tôi, trong con người tôi, cái DNA của tôi là gì, để các bạn hiểu hơn về tôi cũng như là NAGA. Thì để nói một cách rất rõ ràng là tôi không phải là một người môi giới, tôi cũng không phải là một người làm trong lĩnh vực ngân hàng, mà tôi là một người làm về công nghệ.
Và tôi tin rằng công nghệ có thể giải quyết mọi vấn đề. Công nghệ nó sẽ giúp chúng ta có những cải tiến, cách tân đổi mới, bảo mật an toàn hơn và mang lại cái sự minh bạch hơn trong các giao dịch đầu tư tài chính. Và với công nghệ chúng ta có thể tạo ra những sản phẩm mà có thể dễ dàng sử dụng và đổi mới sáng tạo, và một lần nữa là an toàn và minh bạch. Thì tôi tin rằng công nghệ sẽ giúp tất cả. Yes, and let's talk about NAGA. So we will talk about NAGA now, how it started, how it developed, and what it is today. Vâng, và đến lúc chúng ta sẽ nói về NAGA. So this is why I started NAGA. Okay, so imagine two people, yeah, sitting on a couch, and they are hearing that Apple stock is going up, and some of them wants to buy an Apple stock. Okay. Và mọi người có thể xem cái màn hình này, bức tranh này để một cách ẩn dụ là tại sao tôi khởi sự với NAGA. Bức tranh có hai người và đây họ nói với nhau, anh này nói anh kia là hey, tôi nghe cổ phiếu của Apple sẽ tăng giá vào ngày mai. Anh này mới bảo ok, mình sẽ cố gắng mua cổ phiếu này một cách nhanh chóng thế nào. Okay, so no idea what this is. Charts, data, you have no idea what to do. I mean, you're like, what the fuck, okay? So it's not easy. It's not easy at all. You need education, which is good, but you cannot understand it yourself. You will make mistakes because things are not transparent. They're not easy. They are too complicated. And this is why we wanted to solve it. Because when I started, I had no idea. I was like, oh, if I want to buy something in online shops, it's so simple. But if I want to invest, it's so complicated. Vâng, và sau khi hai bạn đó quyết định đầu tư cổ phiếu thì mở ra cái trang này, cái bảng này là no idea luôn, kiểu là than luôn, tại vì quá khó, nhìn vô bạn không hiểu gì cả. Thực ra cái lĩnh vực này cần rất nhiều phải học, phải giáo dục, phải được tìm hiểu rất nhiều chứ không có đơn giản là thấy bảo là giá cổ phiếu của Apple tăng thì ngày mai cứ mua vào. Cho nên là đây là một cái bảng rất là điển hình khi mà dân chơi chứng khoán nó mở ra là thấy. Yeah, so first of all, when I started, it was an app called Swipe Stocks. Swipe Stocks had the idea that people upload their trades, like uploading a photo, and you could swipe, so left and right on your phone. If you don't like a trade, you skip it. If you like it, you copy it. So this was basically the idea, and this is how it actually looked. Vâng, và để nói lý do tại sao mà tôi khởi sự với cái phần mềm ứng dụng Swipe Stocks thì Swipe Stocks thì bây giờ là trở thành cái ứng dụng NAGA, đó là ứng dụng mà mọi người chụp cái mã cổ phiếu lên trên cái máy điện thoại, và nếu bạn muốn đầu tư thì bạn gạt qua trái hoặc qua phải, mình sẽ lựa chọn rất là dễ dàng cái cách mà mình thể mình ra quyết định đầu tư. And in February 2016, so we started October 15, very important. So and then 6 months later, we got our first investment by one of the oldest German private banks. So it showed that they liked the concept. It was very important for us. Và cho tới tháng 2 2016 thì cái ứng dụng này được đầu tư bởi một trong những cái ngân hàng lâu đời nhất tại Đức là Hawks and Officer. Thì điều đó cho thấy là họ tin tưởng vào cái tiềm năng của ứng dụng này. And then, because it was just a demo before, we started real money 3 years ago. Vâng, và chúng tôi khởi đầu là một cái sản phẩm demo, nhưng mà bắt đầu tháng 6 2016 thì Swipe Stock đã bắt đầu cho thấy là những cái giao dịch bằng tiền thật sự đầu tiên đã diễn ra. Also in this time, we rebranded it to NAGA because the company was called NAGA and the app was Swipe Stocks, but it was much easier to just have it with one name. Sau đó thì chúng tôi thay đổi thương hiệu, nhận dạng thương hiệu lại thành NAGA để cho dễ theo dõi. And then in March 2017, we got an investment by Fosun. Fosun is one of the largest Chinese private companies. So they managed like 400 billion, and they invested into NAGA almost $15 million back then. It was a very young company,
still. It was just 1.5 years old, and it was one of the largest fintech investments in Europe back then. Và đến tháng 3 năm 2017 thì NAGA chúng tôi được đầu tư bởi Forex International, gói khoản đầu tư vòng Series A là 14 triệu đô la. Đây là một trong những cái tập đoàn đầu tư rất là có uy tín trên thế giới. And then we performed our IPO. So we started in October 2015, and not even 2 years. It was just 21 months after we started the company and had the first clients. We already went on the stock market. In 2017, that year, it was the most successful IPO in Germany. So people who invested and were making 260% return by end of the year. It showed the big interest back then into such a product that we had. Vâng, và mặc dù chúng tôi khởi sự vào tháng 10 2015 nhưng mà khoảng chưa đầy 2 năm sau thì chúng tôi đã tiến hành phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng qua đợt IPO, và đó được xem là một trong những cái đợt IPO thành công nhất của năm 2017 trên thị trường chứng khoán của Đức, Frankfurt. Yes, and then in December 2017 we had our ICO, so we were very busy in 2017. We raised $50 million from 60,000 people, which was also one of the biggest ICOs in Europe. Vâng, và đến năm tháng 12 2017 thì chúng tôi tiến hành cái đợt phát hành khác là phát hành xu lần đầu ICO. Cái này thì các bạn nào tìm hiểu về tiền điện tử crypto thì sẽ biết là chúng tôi phát hành xu riêng và kêu gọi được 50 triệu đô la. Đây cũng là một trong những đợt phát hành xu lần đầu tiên ICO lớn nhất tại thị trường của thời điểm đó. So, and then we had April 2018, we had the NAGA wallet launch. So after the ICO, we went into the crypto space more and more, and we launched our own wallet that supports most of the major coins and ERC20 tokens. Vâng, và vào tháng 4 2018 thì chúng tôi tiếp tục phát hành ra cái ví riêng của NAGA để hỗ trợ cho những dòng đầu tư liên quan tới tiền điện tử, liên quan đến cryptocurrency, các loại xu. Thì chúng tôi sẽ có ví riêng và ví NAGA. And then last but not least, in November 18, so like roughly 1 year ago, we launched NAGA X, which is our cryptocurrency exchange. Something like maybe people know Binance or Huobi or OKX. So this is basically a physical crypto exchange for bitcoins. Và đến tháng 11 2018 chúng tôi lập cái sàn riêng của mình để các bạn có thể giao dịch tiền điện tử, giao dịch cryptocurrency, giống như cái sàn Binance mà mọi người đã biết. So and today this is what we are. We are an ecosystem. It's very important. So I showed you the story. Started from a small app, became a platform. Stock listing, wallet, exchange. All of this is kind of one world, one account. You even have a MasterCard with us. So it's basically one platform for everything. Và đó, ngày nay chúng tôi đã trở thành NAGA, và đó là một cái nền tảng giống như là tất cả trong một vậy đó. Các bạn chỉ cần một account duy nhất thôi, mình sẽ có thể giao dịch đầu tư tất cả trên đó, rất vô cùng tiện lợi. And this is also why it's an opportunity. Why is it an opportunity? Still we are young, or we were, as a company, but we are fast growing. And I believe that through the technology and through our history, we can really help people to invest into stocks or digital currencies. Vâng, và NAGA cũng chính là cơ hội của tất cả các bạn, có thể là cổ phiếu, có thể là ngoại hối, có thể là tiền điện tử, tất cả những sản phẩm đó sẽ có trên nền tảng này. So if you look at the industry, okay, it's complicated, it's boring, it's super boring. I mean, I know people use MT4, of course. We also support MT4, but we believe that things have to be more easy. They have to be more social and more friendly, and they have to be very, very secure. And also, you should not have a bank account, a trading account, a wallet account, crypto account. I mean, it's too many accounts. You should have one account. It's very important. This is what we offer. Vâng, và trên màn hình thì chúng tôi cũng so sánh nhỏ nhỏ giữa những cái nền tảng trading, nền tảng giao dịch thông thường, những cái ứng dụng về môi giới mà mọi người thường thấy rất là phổ biến thôi, có lẽ chúng ta đã từng sử dụng rồi. Thì đa số những cái nền tảng như vậy thì là rất là phức tạp và không có được minh bạch.
và đôi khi thì cần mọi người có một cái kiến thức nào đó về công nghệ thì mới xài được, và nó sẽ không có an toàn. Còn trong khi nền tảng của NAGA thì chúng tôi sẽ sử dụng công nghệ để thiết kế cái nền tảng này và vô cùng đơn giản để sử dụng và cực kỳ an toàn. Và đặc biệt là với những nền tảng giao dịch truyền thống thì các bạn sẽ phải lập rất là nhiều cái tài khoản khác nhau nếu mà muốn đầu tư vào cái sản phẩm khác nhau. Còn với nền tảng của NAGA thì chỉ cần một tài khoản duy nhất thôi để chúng ta đầu tư. Yes, and also innovation is our DNA as a platform. So we were one of the first ever to allow that you can fund your trading account with cryptocurrencies. We even structured our own CFD, like financial asset, for gaming items. So you were able to trade Counter-Strike items like a Forex pair. Or also we have a cryptocurrency-based robo-advisor, which is completely unique in the industry. So you just deposit Bitcoin and it invests for you automatically. Và chúng tôi là cái nền tảng về công nghệ tài chính đầu tiên mà cấu trúc lại những cái sản phẩm đồ chơi, những sản phẩm gaming như là những hợp đồng giao dịch chênh lệch và khiến chúng trở thành những cái sản phẩm có thể giao dịch được. Và chúng tôi cũng có một cái rất là đặc biệt, đó là cái nền tảng đầu tiên có những cái nhà tư vấn và robo-advisor, nhà tư vấn về dùng trí tuệ nhân tạo, thì các bạn có thể tận dụng cái nền tảng trí tuệ nhân tạo này để đưa ra quyết định đầu tư. Yes, and also to go to the platform now, because I will demo you the platform after the presentation. It's very important. You can also mention it. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói tiếp về cái nền tảng này, và đặc biệt là cái ứng dụng để nhắn tin liên lạc. So, but I want to show you why we did something, why we built something. For example, we have the NAGA Messenger. Yeah, the NAGA Messenger is like Line, WhatsApp, WeChat for stocks. So you can chat and you can trade. This is also what we offer. It's very early, something very new, but we believe in, again, you should not chat on Telegram and you should not trade on the other app. You should chat and trade. This is also something that we offer in NAGA. Cái này chúng tôi nghĩ rất là hay và đặc biệt, chúng tôi công bố luôn, đó là cái Messenger, cái nền tảng chat riêng của NAGA. Thay vì mọi người hay sử dụng nền tảng chat như là WhatsApp, như là Viber, cái nền tảng Telegram chẳng hạn, nhưng mà trên nền tảng chat của NAGA thì mọi người có thể vừa nhắn tin với nhau và đồng thời bên phải là có cái cột để chúng ta trade luôn. Thì ở đây chúng ta không cần phải sử dụng nhiều app khác nhau, mà bình thường mọi người chúng ta hay nhắn tin qua các ứng dụng khác, xong rồi phải vào ứng dụng khác để đầu tư. Còn trên nền tảng Messenger của NAGA thì chúng ta vừa chat với nhau và vừa trade luôn, ngay tại chỗ luôn. And also, what I would like to introduce as well, we will have free stocks. So we as a platform had always CFDs, Forex, crypto, but next month there will be also stocks. So I just wanted to show that we're also going to physical stocks as a platform. Vâng, và chắc chắn là sắp tới chúng tôi sẽ tiếp tục công bố cái nền tảng NAGA Stock, nơi mà các bạn có thể đầu tư vào các cổ phiếu của các công ty trên thị trường, như mọi người đã thấy trên hình màn hình. And also it's very important, it's NAGA business, and it's very relevant for you. Why? Because we believe that we have to build a platform not only for the retail client, but we have to build a platform for educators, for professionals, for people where they can use our platform to spread content. And we do it like maybe in Facebook, you know, the business pages. So in our case, NAGA business page. So there's an educator or a master, he educates his followers on his NAGA business page, and they can directly copy all of his trades. Và đặc biệt chúng tôi có cái nền tảng NAGA Business, cái này là giống như một cái nền tảng giống như là những cái Facebook page đó, nơi mà chúng tôi cho những cái nhà giáo dục chuyên nghiệp, những cái người cung cấp dịch vụ có thể lập một cái trang của họ, và khi mà lập trang này thì những người mà theo dõi họ, những cái fan của những người theo dõi họ, những người mà làm việc với họ có thể kết nối và sao chép được, hoặc là lấy được truyền cảm hứng, hoặc là tham khảo được từ những quyết định đầu tư giao dịch của họ ngay trên chính nền tảng này. And last but not least, blockchain. We believe in blockchain a lot. It's not an easy like space, but you need to have an application. You need to have something that you can use the blockchain with.
We are developing always in the background. We have an R&D team about blockchain development. So we will also have a blockchain-based trading system. And in our case, you can have cryptocurrency-based accounts, and you can use also our NAGA coin to invest. So someone who has cryptocurrencies with us, they can invest into stocks, which is, you don't even have to have a bank account. You just have to have a Bitcoin. And this is something that is very important. Vâng, và ở NAGA thì tôi rất là tin tưởng vào blockchain, với công nghệ chuỗi khối. Các bạn cũng đã tìm hiểu rồi. Công nghệ này là công nghệ đằng sau những cái tiền điện tử, những tiền mã hóa, cryptocurrency. Và với nền tảng của chúng tôi thì các bạn có thể sử dụng tài khoản Bitcoin của mình để đầu tư, không cần phải có tài khoản ngân hàng, chỉ cần sử dụng Bitcoin để đầu tư. Yes, okay, and this is basically most part of the presentation now. So I will show you the platform. We have a lot of assets to trade. We're very secure. There's fast execution, obviously, and so it's all in. And I will just switch to the presentation to the demo. Okay. Ok, bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem cái nền tảng, cái platform này tôi đang cung cấp. Okay. So let's see. Mọi người thấy trên màn hình naga.com. So internet's there. Yeah. Okay. Good. So let's start with our main thing. This is NAGA. It looks like a social network. It should remind you of Facebook and not of MetaTrader. Yeah, but MetaTrader is behind it. It's important to mention this. Vâng, mọi người thấy trên màn hình đây là nền tảng của NAGA và nó là một cái mạng xã hội giống như Facebook vậy, nhưng mà thực ra là dành riêng cho những người đầu tư tài chính với rất nhiều các con số trên này và các sản phẩm, những cái biểu đồ, những cái hoạt động đang diễn ra theo thời gian thực, thông tin về các chỉ số. So basically here is the feed. The feed allows you to read news. So these news basically that you see are coming by a machine. It learns what you trade and it goes into the internet and it kind of sends the news into the feed. So it's fully AI driven, artificial intelligence, and it adapts. When you trade more crypto, it will show you crypto news. If you trade more Euro-USD pairs or major pairs, it will show you the news from this one. So it's basically learning and adapting to your trading behavior. Và tôi đang kéo đây là cái new feed, mọi người thấy đây rất là quen thuộc. Chúng ta hay kéo new feed của Facebook chẳng hạn để đọc cái status, thì ở đây là những cái tin tức về đầu tư. Và đây là cái new feed vận hành bởi nền tảng trí tuệ nhân tạo, khi mà máy sẽ học từ những cái quyết định đầu tư của bạn. Các bạn đầu tư crypto thì nó sẽ mang về những cái tin tức về crypto để mọi người cập nhật. Nếu mọi người đầu tư về ngoại hối chẳng hạn thì liên tục những cái tin tức liên quan đến ngoại hối sẽ được xuất hiện. Cho nên là đây là cái nền tảng, cái newsfeed này sẽ giúp các bạn cập nhật tin tức mà liên quan đến lĩnh vực mà mọi người hay đầu tư. And also people are creating content, so they're posting. They're uploading their thoughts, they're uploading emotions. They say what they trade, and you can copy what they trade. Và tất nhiên cũng là cái nền tảng để mọi người tự sản xuất nội dung nữa. Họ có thể post trạng thái, họ có thể post những cái chia sẻ về cái quyết định đầu tư, và khi mà post lên như vậy thì mọi người có thể xem và tham khảo, và đặc biệt là chúng ta có thể sao chép cách đầu tư của những cái chuyên gia. And also here I can just show you. So I can type something and I can say, for example, I'm trading Bitcoin today. Yeah. So I can just post trading. Vâng, thì tôi đang thử đánh một dòng trạng thái là tôi đang giao dịch Bitcoin ngày hôm nay. Okay, so I can tag a stock. Okay, and I want to tell the people that I'm investing now, and I feel quite bullish. Okay, so it's very important. So I can put emotions on it. I can also put analysis on it, like a chart screenshot, or I can upload the video to my post. Vâng, ở trên màn hình là một cái trạng thái ví dụ như là bạn có post dòng trạng thái là tôi đang giao dịch Bitcoin ngày hôm nay và cảm thấy rất là tích cực về cái giao dịch này. So I can post it and you can see what happens here. So I'm bullish and I'm trading Bitcoin, and you, if you see my post, you can like, comment, share, or you can trade right away. Vâng, sau khi thấy trạng thái của tôi thì mọi người có thể thể hiện tương tác, có thể thích, có thể thả tim, có thể comment, hoặc là có thể bấm nút
trade luôn ngay tại chỗ. So when we trade, if we tap on the trade button, we have our chart, the trading view chart basically. It's just the internet connection is not so good. You can trade out of the charts here. It's supported by TradingView. You see what happened with Bitcoin overnight. So here you have the data you can analyze, you can apply your filters, you can do a proper chart analysis. Yeah. Vâng, cái bóng mà nút trade thì nó sẽ hiện ra những cái bảng chart như thế này để mọi người theo dõi giá của Bitcoin, và ở trên đó có các công cụ để phân tích, để xem theo dõi rất là đầy đủ và rất là dễ sử dụng. Yeah, and we have a lot of markets, so you can trade cryptocurrencies, you can trade Forex, you have equities, Germany, UK, US, whatever you like. So it's across all asset classes, as I said, and it's a quite big list, it's 800 instruments. Vâng, và có khoảng 800 những công cụ như thế này trên đây để mọi người có thể tham khảo và giao dịch, thực hiện quyết định giao dịch của mình. Rất nhiều mọi người thấy trên màn hình. And if you want to, for example, invest, it's quite simple to invest as well. So we offer you obviously market orders, limit orders, but also we offer you the protector. Protectors stop loss take profit, but in a very simple way. So I can add rates or amounts. So I don't have to think always, how much will I lose? How much can I gain with take profit? Because it's not always easy to calculate with lots, margin, leverage, etc. So we do the job for you and show you the amounts that you could make or what is your risk. Chúng tôi có những cái chức năng để giúp cho mọi người có thể đưa ra quyết định đầu tư và giúp mọi người có thể có được lợi nhuận hoặc là cắt giảm thiệt hại của mình bằng cách là đi vào những con số như thế này để cái công cụ máy sẽ tự động phân tích. Yes, but one of the best features of the platform is okay, you can trade yourself, but if you have no idea how to trade, or if you want to learn trading first, you visit our top traders. Vâng, và nếu các bạn muốn học hỏi từ những cái nhà giao dịch xuất sắc thì mọi người có thể bấm vào cái thẻ top traders, những nhà giao dịch mà có đã kiếm được rất nhiều lợi nhuận để chúng ta có thể tham khảo các quyết định giao dịch. So our top traders, we don't pay them, okay? So we don't acquire them. They are not us. We are not connected to them. So they come to the platform and they trade. They trade all the time by themselves. And if they have a performance, they end up here in the leaderboard. So you can see how much money the people are making based on specific periods, for example, or specific filters. So this is basically how much close profit they made in the last month. Những cái người này là những người không phải là chúng tôi trả tiền cho họ hay không có bất kỳ quan hệ nào cả. Đây là những người mà họ thực hiện giao dịch và họ kiếm tiền được tốt và họ perform, họ làm tốt thì sẽ được xuất hiện trên đây. Và với những cái cá nhân này thì các bạn có thể bấm vào những cái thẻ để xem và những cái lợi nhuận họ đã được kiếm trong tháng qua, trong năm qua là bao nhiêu, và hoàn toàn thông tin rất là minh bạch chỗ này. Và chúng ta có thể là nếu mà muốn là sao chép những hoạt động giao dịch của họ có thể bấm auto copy này. And the most iconic feature is that you can trade what they trade. We call it auto copy. Auto copy is worldwide unique how we did this. So I can tap on this button here. And okay, wait, I have to go to a live account first, so I need to log into my live account, and then I go to the top traders, and here I can auto copy now. So auto copy allows me to see how they trade and what they trade, and I just copy what they trade, and I can set my limits and the amounts. Vâng, và lúc nãy tôi có nói đó là cái chức năng rất là đặc biệt của nền tảng này, đó là chức năng auto copy, tự động sao chép. Nếu bạn thích cái kết quả của nhà đầu tư nào thì có thể bấm vào auto copy và nó sẽ hiện ra những cái cái bảng hoạt động thế này, và chúng ta sẽ sao chép những cái cách mà họ giao dịch và họ giao dịch cái gì chúng ta sẽ sao chép, và tất nhiên chúng ta có thể đặt cái giới hạn về cái khoản tiền của mình của đầu tư, nhưng mà tất cả những cái cách giao dịch và chọn cái gì để giao dịch thì mình sẽ sao chép hoạt động của cái nhà đầu tư này. So this guy has managed already $46 million from
over 1,000 people, and he wins 99% of his trades. So what I can do is, because he usually invests specific amounts, then I can say I want to invest a ratio from him. So whenever he invests 1,000, I can say I want to just use 10% and invest always 100 with him. So it's basically adjusting on your balance, because maybe he has much more money than we have, but we want to copy his trades. So you can decide either you want to copy position size or amount. It's very, very simple. Vâng, và các bạn có thể đặt cái giới hạn về cái phần trăm mà mình sẽ sao chép cách đầu tư số tiền của họ chẳng hạn. Ví dụ họ đang đầu tư 100.000 mà mình để là 10% thì mình sẽ đầu tư 10% của số đó. Mình có thể đặt cái phần trăm, cái tỷ lệ của mình so với đầu tư cũng sao chép cả tỷ lệ và cả cái con số mình muốn thực hiện đầu tư. Và tất nhiên cái cách đầu tư là mình sẽ sao chép hoàn toàn, họ giao dịch cái gì, họ mua cái gì thì mình cũng sẽ mua cái đó. And I can just simply say I auto-copy him now, and once I auto-copied him, then I will follow his trades. So whenever he opens a trade, I will open a trade. If he closes a trade, I will close the trade. I don't have to do anything. And then I just get notifications if I made money, and that's it, nothing else. If I don't like it, I can go to the auto-copy management, basically, and disable the auto-copying of the people. Và khi cái bấm auto-copy rồi thì là nó sẽ tự động hết. Cái người đó họ mở tiền, họ mở giao dịch gì thì mình cũng sẽ mở giao dịch đó. Họ mua cái gì, họ bán cái gì thì mình cũng sẽ thực hiện như vậy, tự động, mình không cần phải làm gì. Và nên theo dõi cái hoạt động, cái kết quả giao dịch của họ. Trường hợp mình không thích sao chép nữa thì có thể vào cái thẻ auto-copy mà mình bấm xóa cái phần theo dõi đó là xong. Yes, and also we can see here all the people, how many autocopiers they have, also what their win ratio is. So it's extremely transparent, and I can also tap on the profile of the people, and I can check out what they trade, what they post, who they are, if they say something about themselves, or to see the statistics transparently. So how do they trade, how much they manage, and what they trade in very, very detailed. So you have full transparency. Mọi thứ vô cùng minh bạch ở trên nền tảng này. Có thể bấm vào cái profile của cái nhà đầu tư mà mình theo dõi đó để xem là tất cả các chỉ số liên quan đến họ đầu tư cái gì, họ giữ bao nhiêu tiền, họ lời lỗ ra sao, cái bảng chart diễn biến hoạt động đầu tư trong năm qua như thế nào. Thì tất cả mọi thông tin đều có trên đây, những sản phẩm họ tham gia đầu tư tất cả đều có trên này, rất là minh bạch. Also, people can achieve something in our platform. So, Olusinho is a crystal trader, and you can see how he made that. Everything is based on real money. So there's no demo trading, demo performance, something like this, all real. And you see that he made at least 30 profitable trades. He has funded more than $100,000 to the platform. He made at least 500 trades, and he follows some people. So he got some rewards for this, and you can see that he's trustworthy and that he's real. Và đó là khi mà bấm vào những cái thành tựu của đàn họ được đó, thì mọi người sẽ thấy rõ cái thông tin rất minh bạch. Ông ta đã thực hiện bao nhiêu cái giao dịch, đã kiếm lời bao nhiêu và đã theo dõi những người nào. Thì song song với những cái thành tựu đó thì còn giải thưởng cho cái người đó chẳng hạn. Thì thông tin đều có rõ ràng trên này. Thì các bạn nếu mà trở thành những nhà đầu tư mà chuyên nghiệp và đưa thành tựu như vậy thì mọi người cũng sẽ được thưởng như vậy. And also you can add him as a friend and you can chat with him. So usually, let's say you are following signals. Okay, signals have no person. Signals are just, I don't know, just, you know, they come in and that's it. In this case, you have a real person that you can talk to. It can be a friend or it can be a top trader that you can communicate with a messenger. Và có cái nút là kết bạn nữa, cũng như mạng xã hội Facebook thì có nút kết bạn nữa. Các bạn không chỉ là theo dõi từ xa, copy, sao chép tự động, nhưng mà nếu các bạn muốn trao đổi, chat, nhắn tin để chia sẻ kinh nghiệm cùng với người này thì có thể bấm nút kết bạn. And does autocopy work? This is always a question. I can say yes. So if we filter, for example,
for successful copiers, you can see who has made the most money by copying someone, so they don't trade themselves. This is the copy performance. And you see a lot of people in 1 month now, 11,000, 8,000, 7,000, they're making all money just by copying the top traders. Và nó cũng có thể theo dõi những cái hoạt động sao chép và thành công, tức là click vào đây thì sẽ thấy là tất cả những nhà đầu tư này là những nhà đầu tư hoàn toàn thực hiện giao dịch bằng cách là sao chép tự động từ những cái người đầu tư khác. Tôi thấy họ kiếm được bao nhiêu tiền, họ thành tích ra sao, thì mọi người thấy trên này tất cả những đều minh bạch cả. Đây là những người mà hoàn toàn không tự mình thực hiện giao dịch mà là chỉ là bấm nút auto copy, chỉ thực hiện cái thao tác là sao chép tự động từ cái hoạt động giao dịch của những người khác. Yes, and also I would like to show you our auto invest features a bit more. So auto copy is like auto investing. You know, you join the platform, you fund some money, and then you can trade. So and you can copy what the best people are doing. If you don't want to trade yourself, but also you can invest into portfolios. So we have an artificial intelligence that is balancing our portfolios. For example, you can see here the risk levels, and you can directly say, I want to invest in the best restaurant stocks around the world with one click. Vâng, và ngoài việc auto copy tự động sao chép thì các bạn cũng có thể tự mình thực hiện giao dịch bằng cách là vào trang danh mục này. Thì ở đây công nghệ trí tuệ nhân tạo của chúng tôi sẽ đưa ra tổng hợp thông tin và đưa ra những cái sự lựa chọn của mọi người có thể lựa chọn. Ví dụ như trên này là cái mục là restaurant stock chẳng hạn, có những cổ phiếu của các nhà hàng, những cổ phiếu của các nhà hàng hoạt động tốt nhất tại châu Âu chẳng hạn, thì họ đưa ra như vậy để chúng ta có thể xem xét và đầu tư, và xem có thể là đầu tư vào những cổ phiếu của nhà hàng này và đưa vào danh mục của mình hay không. So it's basically like an asset basket, and you see there's the Yum Store, Starbucks, and McDonald's, and there is a specific balancing 26, 20, 54%, and you don't have to take care of this. Our machine is doing this, and you just kind of say, I want to invest, and that's it. It's very, very simple, and you can do it with different risk levels and short-term, mid-term, and long-term strategies. Và các bạn xem thông tin như vậy và không cần phải chỉ một thao tác rất đơn giản. Cái muốn đầu tư thì bấm vào cái invest vào cái danh mục này thì tự động mọi thứ sẽ diễn ra. Yes, so this is a quite important feature, and then obviously we have also our Cybo. Cybo is basically a robo-advisor, so it's a little bot, and this bot is basically copying and investing the best traders in the platform for you. So you don't even have to do anything. You just set up your Cybo, and the Cybo will do the job for you. Và cái này là thiết kế một cái Cybo, tức là một cái như một cái con robot thay mình đầu tư chẳng hạn. Thì một cái setup robot này sẽ, cái con người máy trí tuệ nhân tạo này sẽ thực hiện tất cả những hoạt động đầu tư thay cho bạn. So you have some questions here. How you want to invest, and it learns basically how you want to use your money, and then you can set it up for yourself, so it's personalized, and then you just give the Cybo some money, like $1,000 or whatever it is, or $50, $100, doesn't matter, and then the Cybo runs and invests for you, sends you push messages, hey, I invested something for you, hey, I made a profit for you, so it's completely personalized and it's for you. Vâng, và với cái con robot trí tuệ nhân tạo này, Cybo này, thì mọi người phải nhập một số cái thông tin ban đầu để hiểu, để con robot này nó hiểu cái khẩu vị đầu tư của mình, đầu tư lợi nhuận cao, rủi ro cao, chấp nhận rủi ro cao, rủi ro thấp, hoặc là cân bằng, hoặc là như thế nào, long term, short term như thế nào đó. Và cái con robot này sẽ tự động thực hiện các giao dịch dựa trên những cái khẩu vị của mình, và sẽ luôn có thông báo về cho mình, tôi đã đầu tư cái này, tôi đã đầu tư cái kia, để mọi người có thể theo dõi. Okay, just because it's a lot of information, let's summarize before we go further. Again, you have a feed where you can share content, okay? You can trade yourself, analyze charts, you can see all the markets and build your own portfolio. But also, you can copy the best traders, you can invest in portfolios, or use your Cybo that will invest for you. Vâng, và với nền tảng này thì mọi thứ đều rất là rõ ràng minh bạch. Các bạn có thể chọn lựa cái danh mục của mình, có thể
tự đầu tư, hoặc có thể sử dụng công cụ là tự động sao chép để sao chép cái cách đầu tư của những nhà đầu tư xuất sắc, hoặc là sử dụng trí tuệ tạo, tức là robot cyber để đầu tư cho mình. Yes, so it's an all-in-one platform. If we go to the messenger now, so there's also something to have a look at. So people here are chatting around Bitcoin or crypto, and you see here like the real-time pricing, okay? And you see who's in the chat, and then you can directly trade out of the chat. Vâng, ở đây thì một nữa công cụ nhắn tin, mọi người thấy cái group chat thì đây mọi người đang chat về đầu tư tiền điện tử, về crypto. Đó thì nhắn tin trao đổi tới đâu thì bên tay phải là có cái cột để mình thực hiện ngay luôn cái giao dịch đầu tư của mình, rất là tiện lợi ngay trên một nền tảng. Okay, so content, trading, investing, auto investing, communication, building your own profile, but also it's not only trading, but it's also storing your assets and storing your funds. And this is our crypto wallet that we have integrated into this trading platform. Và đây là cái ví crypto, ví tiền điện tử của NAGA chúng tôi tặng cái ví này, và trong này sẽ có rất nhiều những cái đồng coin trong này, đồng xu trong này, và các tài khoản giao dịch đều xuất hiện để mọi người có thể thực hiện một cách dễ dàng và transfer những cái tài khoản mình, những cái giao dịch về cái ví của mình. So this actually are my trading accounts. It's my MetaTrader account. Okay, so I have a MetaTrader account there, but this MetaTrader account is connected with our crypto wallet, and the crypto wallet is connected to our exchange. And I will show you how I will buy Bitcoin now, which is bought from our exchange, not somewhere else, but from our exchange. Vâng, và bây giờ thì tôi sẽ thể hiện cho các bạn thấy là tôi sẽ thực hiện giao dịch mua Bitcoin thế nào từ cái sàn giao dịch của mình. So here I have my Bitcoin wallet, Ethereum wallet, whatever. So I can receive Bitcoins, very simple, or I can buy and sell Bitcoins. Và cái thẻ Bitcoin thì mình thấy là bấm vô nút receive để nhận, và có thể bấm bán, mua bán ngay trên này. So here I can choose now from my account, my available balance, and I can say I want to buy 0.01 Bitcoin, which will be 92 euros. Trên này thì với tài khoản Bitcoin tôi hiện tại là 99.000 euro giá trị Bitcoin, thì ví dụ tôi nói là tôi muốn mua 0.01 Bitcoin, có nghĩa là tương đương là 92 euro. So now I'm buying, and it sends a transaction to the exchange, and it will give me the Bitcoin back. Bấm mua và tín hiệu sẽ được gửi về sàn, sau đó là giao dịch sẽ diễn ra. And here I will be then able to the transaction here. Instant exchange is done, okay? So and the Bitcoins will be credited to my wallet. Vâng, và các bạn có thấy là cái chỉ số thông báo là báo liền lên góc tay phải đó, là tôi đã thực hiện giao dịch là mua 92 đô la giá trị 0.01 Bitcoin, và mọi thứ đã được cái 0.01 Bitcoin đã được chuyển vào ví của tôi. So now I have Bitcoins. Okay. I can now sell the Bitcoin, or I can send it to another user in NAGA. So I can just use the email address. I don't have to use the crypto address, which is complicated. So I can just send Bitcoin like money to my friends in NAGA. Vâng, và nếu mà các bạn muốn gửi số Bitcoin này tên ai đó trong bạn bè trong danh sách của NAGA, có thể là chỉ cần nhập in là đủ, không cần nhập cái địa chỉ của Bitcoin, rất là tiện lợi. But of course, I can also send it to a wallet outside, to another exchange, to another wallet, to store it somewhere secure. So it's a complete solution with an instant exchange inside that is all in our ecosystem. So you don't have to have another account. It's very important. One account for trading and cryptocurrency investing. Vâng, và cần phải có cái tài khoản cái địa chỉ của Bitcoin, chúng ta chỉ cần có cái tài khoản NAGA là đủ để chúng ta có gửi giao dịch ngay trên này. And also we have here a small thing. We have our own coin, of course, the NAGA coin. It's very important. I will show you how this works. And if you use our coin, then you can save fees, transaction fees.
in the platform, or you can get more bonuses, etc. So it's like a utility token also in the platform. Và ở đây thì đó, các bạn có thể cái giao dịch một cái đồng riêng NAGA coin hoặc là đồng Bitcoin, thì nếu giao đi cái đồng NAGA coin thì được giảm 10%. Yes, and I can show you here that if I go to my trading accounts here, that I can have a specific trading accounts with specific currencies. So here, this is the options of our currencies. You can have US dollar, British pound, NAGA coin based trading accounts, Bitcoin based trading account, Ethereum. So you don't need money. If you have a Bitcoin, you send it to your Bitcoin trading account and invest into stocks. And then you can withdraw the Bitcoin and exchange it if you want. Ở đây là các bạn có thể tạo account mà không cần phải có tiền ở trong ngân hàng gì cả, có sử dụng cái đồng tiền mà các bạn có thể có là Bitcoin, NAGA coin, Ethereum, Binance coin, và sử dụng tiền đó để đầu tư, để giao dịch. Sau đó là có thể rút ra, chuyển một rất là tiện lợi, chỉ cần tạo một account như này. So now I can create a Bitcoin-based trading account, and it was added here, and you can see it's here. And if I log in now, I will see everything here in Bitcoins. When I invest, everything is in Bitcoin. I can buy Apple stocks, Facebook, whatever, but I'm using Bitcoins. Vâng, và các bạn sử dụng những cái tài khoản đó để đầu tư, và tất cả các thông tin đều được công bố minh bạch, có thể sử dụng tài khoản Bitcoin để đầu tư cho các giao dịch trên này. And now, as I what I can do here, I can use this Bitcoin here and send it to my trading account because I bought Bitcoins, right? So I can just say I'm sending this to my NAGA trader Bitcoin account for investing. Tôi sẽ chuyển cái Bitcoin này đến cái tài khoản để giao dịch của tôi tại NAGA, để từ đó có thể sử dụng cái tiền đó để giao dịch đầu tư các sản phẩm khác. Yeah. So all in all, once again, to completely summarize, because it's a big platform, we developed it over 3.5 years, 500,000 users. We managed a lot of money there. We never had any issues, like serious issues so far. But it's your world basically that you just sign up for free, and then you can use this platform for easier investing and participating in the stock market. All driven by technology. Yeah, it's very important. So it's all about technology here, and we want to automate as much as we can. Vâng, và đây là một nền tảng rất là lớn, rất nhiều thông tin, các bạn phải có thời gian để tìm hiểu, và chỉ cần một account, một tài khoản thì mọi người có thể đầu tư vào rất nhiều sản phẩm khác nhau một cách vô cùng tiện lợi và dễ dàng, và mọi thứ được sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo, nên là cái phần tự động hóa rất là cao, để chúng ta không cần phải quá tốn nhiều công sức cũng như là cái sự phức tạp của cái giao dịch này. Yes, so and this is all from my side so far. So I introduced myself. I introduced NAGA, our vision, our mission, how we started, what we wanted to achieve, and I showed you that whatever we wanted to do, we did it in this platform. And of course, we don't stop here. We will develop more and more. We will be better and better, but we believe it's now a very good time as well to expand this product, not only to be in Europe, but also to bring it here to Vietnam. Vâng, và đó là tất cả những gì mà tôi muốn trình bày ngày hôm nay về cái sứ mệnh về NAGA là gì, và về nền tảng này, và mình muốn chúng tôi muốn mở rộng ra rất nhiều thành tựu riêng, không chỉ ở châu Âu mà còn ở châu Á, và đây là nền tảng mà tất cả mọi người đều có thể tận dụng. Và trên màn hình thì quý vị có thấy chúng tôi có cả ngôn ngữ tiếng Việt nữa. And also we have obviously all languages that you can completely translate the platform. It's all there. So we are ready for the market here. And if you have any questions, you can ask them. I'm available here, and I'm very happy to answer everything that is on your mind. And for now, thank you for your attention. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Và bây giờ thì nếu ai có thắc mắc gì thì xin vui lòng hỏi. Tôi sẽ trả lời tất cả ở đây. Tôi biết đây là một nền tảng mà có rất nhiều các câu hỏi và quý vị có thể thắc mắc. Bữa nay nãy giờ rất nhiều thông tin, cho nên là tôi sẽ sẵn sàng giải đáp mọi câu hỏi, nên là mời các chị có thể giơ tay nếu có câu hỏi nào tôi sẽ trả lời ngay bây giờ.
Dạ, xin mời chị, xin mời chị Ly đưa micro cho chị vừa giơ tay, chị giơ tay lên đi. Chào, cho mình hỏi từ lúc nãy anh có thuyết trình thì trong cái bảng thì có ghi lệnh nó có một cái phần là return và nó hiện lên cái số là return là 1 mấy phần trăm, ví dụ như vậy. Thì cho mình hỏi cụ thể đó là cái return đó là nó thể hiện cái thông số gì của cái trader đó? Question on when you click auto copy and you see the return tab with 1% or something, she will ask you what does it mean, the return? The return means, you mean here, the win ratio, or wait, I can see. No, not that one. Not that one. Maybe we have it profit with the return or something. There is. You mean wait. Yeah, I know what you mean. Okay, good. So here, basically, I think it's the return. Okay. So based on the return of the money invested. So this is the ROI, return on invest. So if I invest 1,000 and I make $100 profit, then it's 10% return. So I'm adding 10%. So this is basically, this guy has a return of only 1%. It's quite low, but he's trading a lot, but he's trading quite safe. So he's making steady return. Thì thực ra là cũng rất rõ ràng thôi chị, cái return này chính là cái lệnh sinh lợi. Tức là nếu đầu tư 1.000 và sinh lợi cho $100 thì là cái phần là 10%. Thì tức là trên đó là cái số 1% của cái đó là cái tỷ lệ sinh lợi khá thấp, nhưng mà nó đầu tư khá nhiều. Tức mình thấy được cái mức mà cái bạn này hay sinh lợi trên cái khoản đầu tư mình copy bạn đó thì mình cũng sẽ có. Thì có thể là nó sẽ có cái khoản sinh lợi như vậy. Thì ở đây cái bạn này thì có mức sinh lợi cao hơn là 8%. And also, again, if I'm interested in the statistics a bit more, then you can also see the drawdown ratios. So how much it goes down if something goes really wrong. So he's quite fine. And you can see what average profits per trade, largest winning trade, largest losing trade. So it's completely transparent. Some people don't like it, like when they trade, because they have to show everything. But this is exactly what we want. We don't want people to fake their performance, and then you auto-copy, and then suddenly everything is bad. Yeah, so you lose all the time. We don't want that. Ở trên nền tảng NAGA thì mọi thứ vô cùng minh bạch. Có những thông tin mà trước đây nhà đầu tư không hề muốn show ra, như là những cái gì mà họ kiếm lời, những cái giao dịch mà họ thực hiện. Nhưng mà ở trên NAGA thì tất cả đều minh bạch cả. Vì chúng tôi không hề muốn là mọi người bấm auto copy, xong rồi sau đó cái người đầu tư đó họ thực hiện giao dịch xấu và lỗ chẳng hạn, thì mọi người sẽ than phiền rất nhiều. Thì ở đây mọi người sẽ thấy là tất cả thông tin về đầu tư được thể hiện, như là ngay cả cái lợi nhuận trung bình mà họ thực hiện trên mỗi giao dịch, rồi những cái giao dịch mà họ sinh lợi nhiều nhất, những giao dịch mà họ lỗ nhiều nhất chẳng hạn, thì tất cả gần như là được thể hiện rất minh bạch trên này để mọi người có thể tham khảo để khi mà quyết định là sử dụng cái thẻ là auto copy, tức là sao chép tự động. Yes. Xin mời hỏi khác. Another question. What's the minimum amount you can auto copy with? The minimum amount is even $5. So yeah, it just depends on the smallest lot size. So I mean, there's a minimum amount on Euro USD. I think you cannot invest less than $8 or something, but it doesn't matter. I mean, there's no minimum funding, no minimum amounts, whatever. Everything is in our case free. Yeah, so the lowest possible is possible. That's what I can say. We don't want people only with 100,000 or 10,000 to participate. We want it for everyone. It's very important. You can adjust it on the scale. Yes, you can adjust it on the scale. So I can auto copy him. And wait, just go to top traders. And then you can say, I want to invest, for example, always, I'm in Bitcoin, yeah. So I always want to invest 0.1 Bitcoin, or I always want to just use $5 to trade. So it's completely flexible because we don't mind. We don't care if you have more or less, it's up to you. Vâng, câu hỏi của anh dưới này liên quan đến cái liệu có một cái khoản tối thiểu nào mà đòi hỏi khi mà bạn muốn sử dụng cái thẻ tự động sao chép không? Thì là câu trả lời là không, tức là bạn có thể đầu tư với bất kỳ số tiền nào, nhỏ
chứ $5, $10 cũng được. Đó, ở trên này mọi người NAGA khuyến khích tất cả mọi người tham gia, chứ không chỉ là những người có số tiền lớn mới tham gia đầu tư và thực hiện cái công cụ sao chép này. Bạn có ít thì bạn chơi ít, nhiều chơi nhiều. And also maybe I can autocopy is one. It's our top feature, anyways. It's number one feature. But you can also see, for example, the profits. Who has the best return on some trades? Like who made the biggest return in a period? Some guys are making really 400, 200%, but it's more risky. It's much more risky. So that's why we don't recommend always to look at returns only, but to look at the profile, to make your own assessment and to understand that the more return you want, the more you have to risk. There's no formula that you can, print money, but at least we give you full control and full transparency. Vâng, và rõ ràng là tôi khuyến khích là các bạn đừng có chỉ nhìn vào cái chỉ số là lợi nhuận sinh ra, lợi nhuận cái chỉ số sinh lời của cái nhà đầu tư đó để đưa quyết định, bởi vì là đó không đủ, mà phải nhìn vào cái profile chung của người đó. Bởi vì nếu mình chỉ nhìn vào chỉ số sinh lời không thì họ lời càng nhiều chứng tỏ là họ càng chấp nhận rủi ro hơn, thì không phải ai cũng có khẩu vị chấp nhận rủi ro cao, cho nên là hãy cần hết sức tinh thần. Xin mời anh. Trước hết là cảm ơn Benjamin đã đến Việt Nam và giới thiệu một nền tảng khá hấp dẫn. Tôi có vài câu hỏi liên quan tới hệ thống. Sẵn các chị kia và anh yêu câu hỏi về liên quan tới copy, thì tôi muốn hỏi là người trader, những người đang giao dịch kết quả tốt đó, người ta được lợi gì khi người ta cho phép copy, và những trader khác khi người ta copy thì người ta phải tốn phí hay như thế nào? Đấy là câu thứ nhất. Nhà anh trước. Okay, so thank you for making the presentation. The first question is about of course, the auto copy. Sounds very potential. So for the person who allow an auto to copy them, what do they get? And for the follower, if you auto copy them, what fee do you have to pay? Okay, so this is a very good question, and I have the answer for this. You can see here, copy bonus. So this is the amount of how much Policinio earns in a month from us. If you auto-copy him, he gets a bonus from us, from NAGA. We pay this guy when people copy him. And there's a scheme, and everyone from you who trades can be auto-copied. So you can make your own profit and make extra money by being auto-copied. And we have here a full scheme of how much money you can make by getting copied by others. Vâng, thì đúng cái câu hỏi của anh, câu hỏi rất là hay và mọi người cũng hỏi câu này rất nhiều. Và chúng tôi NAGA sẽ trả cái tiền nếu mà được người khác auto copy, và cho nên là rất nhiều người thực hiện auto copy người khác, đồng thời cũng để cho mình được auto copy bởi người khác, cho nên họ có phát sinh thêm những lợi nhuận này. Thì ở đây cho nên các bạn rất là rõ ràng cái phí mà mình sẽ được nhận mỗi lần được copy rất rõ ràng trên này. Cho nên là mình sẽ được cái người mà cho người ta auto copy thì tất nhiên sẽ được mỗi copy nó sẽ được cái phí được trả của NAGA như vậy. So basically we have 4 rules. Yeah? You have to be an iron trader, so you have to achieve something in our platform. You have to use the platform first. Then you open your own trade, your own signal. Then you have to hold it longer than 5 minutes. We don't want scalpers. We don't want people open, close. We don't want that. It's not good for the copier at all because of slippage or whatever. And you just get stopped out all the time. And you need to invest. The position must be bigger than $100 yourself. This is very important because else no one can auto-copy you. If they have 1% set, then it will be too small. And then you earn, based on your achievement, you earn 10 cents up to 30 cents per copier. If you use NAGA coin-based account, then you make double the money. So it's like an addition. For you as a signal provider or as a leader, how we call them leaders in our platform. Vâng, và với những cái người mà được người khác auto copy thì đều có cái điều kiện cả. Mọi người có thể thấy là họ phải có cái giao dịch mà đáp ứng được cái điều kiện như là phải giữ giao dịch đó là hơn 5 phút và phải đầu tư hơn $100. Rồi các bạn thấy là một cái người trader có những cái cấp độ ở trên NAGA
là cấp độ nhỏ nhất là iron, rồi bronze, rồi silver, gold và cũng cái là crystal. Thì các cấp độ này tùy thuộc vào cái hoạt động của bạn ở trên nền tảng này. Đó, thì cái cấp độ nhỏ nhất đó là iron, thì nếu mà mọi người khác auto copy bạn thì bạn sẽ nhận được là 10 cent, 0.1 đô la cho mỗi lần copy nếu mà sử dụng cái tài khoản tiền bình thường, tiền fiat. Còn nếu sử dụng cái tài khoản tiền điện tử NAGA coin thì là sẽ được là 20 cent cho mỗi lần được copy. And of course, auto-copying is for free. So if you auto-copy someone, there's no fee. Và với những người mà đi copy người khác thì là không phải trả gì hết, miễn phí. Dạ, hỏi tiếp đây. Như vậy thì NAGA sẽ thu phí từ đâu để trả tiền cho những người đang trade mà cho phép người khác copy? So the question is NAGA. How do you get the money to pay the people who get all the copy? We have big investors, number one. So I mean, we have money as a company, obviously, and we live from volumes. That's it. So the more people trade, we get something, and we can make maybe money on markups whatsoever as a platform. But that's basically at the moment how our business model is. And we are investing into the platform. It's very important. This is we have a. That's why I said in the beginning, I am from the internet. I am from the e-commerce. I'm not from the brokerage. For me, it's about the technology and about the platform. The money and the profits for us as company later. Now it's about building and expanding. That's why we invest into the people. So how does NAGA make money again? Sorry? You can collect a fee from all the members, right? No, we don't take any fees. We finance it by volumes. When we sometimes maybe get the price liquidity a bit cheaper, and then we sell it a bit more expensive to the platform, but it's very, very small. So we don't make any money on this. Tất cả thì ở đây là đó là cái khoản đầu tư mà công ty chúng tôi đầu tư để thu hút mọi người vào sử dụng, là đó là cái khoản từ chi phí mà chúng tôi sử dụng để đầu tư, chứ không phải không có thu phí gì từ người dùng cả. Thực ra thì anh ấy nói là anh nói mua xỉ bán lẻ, và cái phí anh mua từ những sàn khác nó thấp hơn khi anh bán lại cho các nhà đầu tư trên sàn NAGA thì anh trở trên nền đó. Thì câu hỏi tiếp theo liên quan tới 800 sản phẩm mà NAGA đang offer trên nền tảng này, thì 800 sản phẩm đó là có phải sản phẩm phái sinh hay không, hay là các bạn hết một tài khoản tổng để liên kết những sàn chứng khoán, ví dụ sàn New York hay là Chicago và tất cả những sàn khác liên quan đến coin, hay là các bạn tự tạo ra sản phẩm phái sinh và người ta chơi trên các chỉ số đó và các bạn giữ lại? So about the 800 instrument product, are these derivative products or you hedge it from other exchanges, or you create your own? No, it's all on our platform. It's all from our liquidity pool, so it's all from us. There's no other exchanges whatsoever. So obviously we are connected to liquidity providers, and this is what we offer and what we control this whole thing. But this is not derivative. Sorry? Is that derivative product? You mean what? Derivative. Yeah, it's a derivative. Yeah, of course. This is CFDs. Yeah, this is CFDs. Thì đúng là họ tự tạo ở trên nền tảng của họ, phái sinh quyền. Nếu các bạn tự tạo ra các sản phẩm phái sinh này thì về mặt quản trị các bạn phải hedge tài khoản ở đâu đó. Như vậy thì đối với nhà đầu tư là những người trading nền tảng của các bạn thì họ sẽ được bảo hiểm ở đâu? Nếu mà một ngày chẳng hạn như là có sự cố xảy ra liên quan tới những hoạt khủng hoảng thế giới, tất cả đều đánh cùng một hướng, thì khi đó bạn có đủ tiền để trả cái tiền mà nhà đầu tư đang đổ vào nó đánh một bên không? How do investor get insurance when something happens in other like financial crisis over the world and happening in other exchanges? Em xin phép anh em xin phép anh Khánh một chút. Em xin chào tất cả nhà đầu tư ở trong căn phòng. Thực sự ra cái câu hỏi này của anh á, thì em phải dịch rất là rõ cho bên em để người ta hiểu được cái bản chất của câu hỏi. Bởi vì là cái anh hỏi đó là về vấn đề là bảo đảm quyền lợi khách hàng, cái mà garanti rủi ro.
cho tất cả các nhà đầu tư. Thực sự thì cái này á, để trước khi mà em dịch sang cái câu hỏi cho bên anh sếp của em để trả lời lại á, thì em có một cái nhấn mạnh rất là rõ. Tất cả các nhà đầu tư ở đây, kể cả em cũng là một nhà đầu tư, em đầu tư cũng có thể là trong lĩnh vực chứng khoán, tài chính, hay là em đầu tư vào một cái lĩnh vực nào đó, nhà đất đấy. Tất cả các khoản đầu tư không bao giờ có cả guarantee. Kể cả anh gửi tiền vào ngân hàng, không bao giờ ngân hàng sẽ cho anh một cái đảm bảo rằng cái số tiền đó khi mà đã sinh ra lợi nhuận, anh có thể lấy lợi nhuận và ngân hàng có thể đảm nhận rủi ro. Khi mà ngân hàng sập, người ta sẽ trả lại tiền cho các anh. Bởi vì thực tế ra khi chúng ta đã chấp nhận đầu tư là chúng ta chấp nhận rủi ro, và cái này là quyền lựa chọn của tất cả những nhà đầu tư. Và trong tất cả những sự đầu tư của mình là mình phải tính toán và mình phải có cái phương án và cái kế hoạch rất là rõ ràng đầy đủ. Còn nếu mà bảo để đi lừa nhau và lấy tiền ấy, thì thực sự ra người ta không phải khởi xướng một cái nền công nghệ để đi lừa tất cả. Tất nhiên em biết là cái thị trường này cái sự rủi ro rất là cao bởi vì nó liên quan tới tài chính. Thực ra bên em là người ta cung cấp tới cho các nhà đầu tư là cái sản phẩm. Cái sản phẩm này là cái sản phẩm giao dịch trên web, giống như các anh các chị sử dụng Facebook là một cái mạng xã hội để kết nối tất cả với các anh các chị có thể sử dụng nó vào mục đích đầu tư kinh doanh để tạo ra lợi nhuận cho mình từ một cái khoản đầu tư có thể nhỏ bé, một vài trăm ngàn đồng trở lên, không vấn đề gì cả. Nó tạo cho các anh các chị cái cọ sát về đầu tư, chứ còn không thể đảm bảo cho các anh các chị là một ngày nào đó nếu như sàn của NAGA mà nói sập, em nói luôn, nó một câu rất là chính xác, nếu một ngày nào đó sàn của NAGA dừng hoạt động và sập, người ta không thể đảm bảo là trả lại tiền cho các anh các chị được. Đó là các anh các chị, em sẽ nói thẳng luôn vào vấn đề để những nhà đầu tư có một cái nhìn khách quan nhất. Các anh các chị có rất là nhiều sự lựa chọn cho cái đầu tư của mình, có rất là sàn mở ra, nhưng mà như sếp của em cũng nói đó, người ta không phải là một sàn để ôm lệnh, và người ta cũng không phải là cái nơi mà cung cấp cho các anh các chị những cái tín hiệu đầu tư mà phải làm thế này, phải làm thế kia. Người ta chỉ cung cấp cái dịch vụ và sản phẩm. Cái dịch vụ này, sản phẩm này sẽ đáp ứng cái nhu cầu đầu tư của các anh các chị về hàng hóa, về Forex, về tiền tệ, về tất cả những cái gì mà cái mặt hàng nào các anh chị muốn đầu tư trên cái mạng chung này. Ngoài cái việc trước là em biết là các nhà đầu tư trên cái phần mềm MT4 thì nó rất là khó khăn, nó mất rất nhiều thời gian, và khi mà xâm nhập vào hệ thống MT4 đó thì các anh các chị là luôn luôn phải có rất là nhiều cái app để mà có thể là connect lại với nhau, để mà kết nối lại với nhau. Thì bây giờ bọn em sẽ cải tiến tất cả để trên cùng một cái tài khoản của các anh các chị, nhưng mà tất cả có thể đầu tư và kết nối với nhau những cái gì mà anh chị muốn chuyển tiền. Ví dụ như chuyển tiền điện tử đó, nếu các anh chị có ví có thể chuyển luôn cho sang bạn của các anh chị có cùng tài khoản trong NAGA được. Đấy là một cái tiện lợi như thế. Hoặc là ví dụ như là các anh chị có thể có một cái hệ thống của mình luôn, và bao nhiêu người theo dõi hay bao nhiêu người muốn copy hay muốn làm gì đó thì đó là quyền lựa chọn cho tất cả mọi người. Còn cái khoản guarantee để đảm bảo rằng cái khoản bảo đảm để đảm bảo rằng nếu sau này mà NAGA có dừng hoạt động mà để trả lại cái tiền đầu tư cho nhà khách hàng, cho khách hàng đó thì chúng em không thể đảm bảo được, kể cả công ty cũng không thể đảm bảo được cái điều đó. Nên là em sẽ nói rõ cái này trước khi mà em truyền tải tới sếp em. Nếu mà mọi người hiểu được cái ý của em thì em không cần phải chờ phiên dịch cho ông ấy nữa. Thì anh có câu hỏi nào khác không, hay là anh muốn em truyền tải luôn? Anh nghĩ là anh trả lời dài nhưng mà anh không thẳng vào vấn đề. Dạ. Tức là giả sử là nhà đầu tư bỏ tiền vào, người ta giao dịch thắng. Vâng. Và lúc đó tổng số lệnh mà NAGA đang ôm chắc chắn là đang ôm, vì các bạn không hack tài khoản vào các sàn lớn, thì suy ra các bạn đang ôm tiền. Lỡ số tiền đó các bạn có trả cho khách hàng quá lớn thì các bạn có trả hay không? Thực ra là nếu mà khách hàng có lợi nhuận, kể cả là ví dụ khách hàng nạp vào 1.000, khách hàng còn đánh lợi nhuận lên cả 100.000 thì cái số tiền đó lợi nhuận của khách hàng NAGA bắt buộc phải trả, bởi vì NAGA không thể ôm cái điều đó được, mà tất cả các liquid provider của NAGA có trách nhiệm phải hoàn trả lại cho khách hàng. Đó. Cái sàn thực ra thì nói là ôm lệnh, em nói luôn, bởi vì tất cả các sàn đều có một cái sự điều chỉnh nhất định. Bởi vì cái sự điều chỉnh này để người ta có thể hoàn lại phí và có thể trả lại và có thể là cho bonus các anh chị, nó sẽ có một cái dao động nhất định. Nhưng mà để ôm lệnh với số tiền lớn sau đó không trả khách hàng thì em nghĩ là NAGA không bao giờ làm thế.
Vâng. Okay. Ben, the client want to ask you about the profit taking. He say that he asking about the profit taking if the client make a lot of profits. Is NAGA able to return the profits for the client or not? Of course. Just one thing that is very important to mention: do not confuse us with the classical brokerage. Okay, we are publicly listed, so we have to comply to some things. So we cannot just say we don't have money. We cannot just say we run out of cash. We will lose the entire company on the stock exchange. No, whatever we do, whatever we display, is safe. The money is there. It's stored with several banks. In Europe, it's a German bank. We have a Swiss bank. It's not like that. We gamble and we hope that people don't withdraw. We have a lot of withdrawals. Withdrawals take 24 hours maximum, and it's executed. There's no saying, oh, you have to wait. No, it's direct. We don't come from this industry that we want to hold back the money. We have the money, and we will always pay it out. We never had any single case where money wasn't paid out, no matter if it's $100 or if it's $1 million. Well, his question, he actually he asking is that possible insurance policy for the investor, because you hedging this account to all the exchanges, and if something happened like financial crisis, then what happened if they get insured or something? Yeah, we have this compensation fund under our license. I think it's up to $100,000 per account, and this is $100,000 per account. Yeah, and even with our German bank, there can be even more. I mean, it's up to 2 million even per account. So it's a lot, and we are not owned by a private person. It's not like two owners that do something. We have over 6,000 shareholders. We have Fosu as a big investor, which is a multi-billion-dollar company, and we are safe. That's very important, and I understand the concerns very well. But we come from a different world, not from the brokerage world. Thì có cái tài khoản đảm bảo là 100.000 đô la, có khi lên tới 2 triệu đô la cho cái mỗi tài khoản đó. Thì ở đây một lần nữa cũng nhắc lại mọi người là NAGA không phải là công ty khởi nghiệp nhỏ nữa, mà là công ty được niêm yết rồi, tức là khoảng 6.000 cổ đông, trong đó có những cổ đông lớn như là tập đoàn Forex, là tập đoàn là tỷ đô la trên thế giới, cho nên là ở đây không phải là một công ty là khởi nghiệp ra để cho mọi người lập cái sàn cho mọi người đầu tư, mà đây là một cái tập đoàn đã được niêm yết và được bảo chứng và có những nhà đầu tư lớn trong này, cho nên là tất cả mọi thứ chúng tôi thực hiện là vô cùng chuyên nghiệp và sẽ luôn có những cái sự đảm bảo ở mức độ nhất định nào đó dành cho các nhà đầu tư đến tham gia. Dạ, cảm ơn anh. Cái phần cuối cùng anh đã trả lời câu hỏi mà mình quan tâm. Cảm ơn bạn. Xin mời câu hỏi khác. Cái split giữa giá mua và giá bán ở trên trên sàn của NAGA thì rõ ràng là họ có thu phí đấy các bạn. Tức là thu phí ở cái giá chênh lệch giá mua giá bán, nghĩa là bản thân NAGA có thu cái phần chênh lệch phí đó rồi. Như vậy là nãy câu nãy là nói là không có thu phí là không đúng nha NAGA nhé. Câu nãy là câu auto copy, tức là khi anh auto copy thì không bị thu phí. Nhưng mà nó là có một cái lệnh đặt của một cái lệnh ở dưới, khi mà đặt vô là đặt phí rồi bạn. Tất nhiên em nói là không thu phí auto copy, này gọi là auto copy. Còn tất nhiên anh đặt phí giao dịch là chắc chắn là có đặt giao dịch nào đó có thu phí. Rồi cái thứ hai là tôi đang nói ở chỗ là về cái phần mà trả lời thêm cho bạn này, thì rõ ràng là cái sàn này thì đánh giá tại Wiki Việt Nam cũng như một số cái thì sàn này là đã có giấy phép và gì rồi, đang được cai quản. Để mà đảm bảo để mà lên cái sàn này lên một cái giấy phép như vậy thì không phải đơn giản đâu, nó có nhiều cái yếu tố lắm để đạt được cái giấy phép cai quản như vậy. Thì bản thân khi mà tôi check như vậy tôi tin về NASA. Như vậy thì để mình có những cơ hội mà open hơn nữa, thì như vậy là NASA mới tham gia thị trường Việt Nam. Thì giờ nếu chúng tôi muốn nạp tiền rút tiền ra Việt Nam thì tất cả các cổng Việt Nam đã liên kết được chưa? Đó là thứ nhất, là tiền chúng tôi lên là chúng tôi xuống bằng cổng thanh toán nội địa. Như vậy thì NASA đã liên kết được với những cái cổng thanh toán nào? Là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai thì theo một số sàn thì hiện giờ là các trader
ví dụ như sàn Live hay là sàn một số sàn nó đơn giản như vậy, thì khi trader trade là họ được hoàn lại 50-30% cái stake mà họ đã trả, cái là cái tiền commission mà sàn cho lại. Đó là tôi nói về những trader. Và những master như tôi là những người mà có hệ thống. Như vậy thì sàn là có trả được cái commission cho chúng tôi hay không nếu chúng tôi mở hệ thống, và những cái điều kiện như thế nào. Đó là hai câu. Anh giải thích rõ là mở hệ thống là như thế nào? Giải thích rõ để nhìn lại, tức là ví dụ như bản thân tôi là giáo viên dạy Forex. Như vậy thì phía sau tôi rất là nhiều IP, họ gắn dưới ngay của tôi. Dạ, ok. Giống như cái tài khoản lúc nãy có tài khoản business là anh sẽ làm được. Dạ vâng. Như vậy thì những cái điều kiện như thế nào để trở thành một cái master IP đó? Okay. Two questions. First one is the forex trader, master forex trader, and the question is, you for now is open to Vietnamese investors as well. So the NAGA, now open for Vietnamese investors as well to join in. The question about payment, send money in, withdraw money out. Do you connect? Which payment gateway in Vietnam, local gateway, have you connected already? I think Liam, you can assist. Dạ chị Liên. Lại 8 ngân hàng Việt Nam mình trong cái việc là chuyển tiền cho khách hàng, có nghĩa là nếu như các anh chị mà dùng internet banking á, thì khi mà mở được một cái tài khoản thì sẽ link lên web của công ty như thế này, thì các anh chị sẽ thấy một cái link màu xanh ở trên kia là Phân vào tài khoản, có nghĩa là nạp tiền vào, thì khi các anh chị mà nhấn vào đó ấy, nó sẽ hiện lên một cái hệ thống của ngân hàng Việt Nam mình. Nếu mà screen. This is just euro. This is euro, no, right? Because he has a euro account. Bởi vì là anh ấy có cái tài khoản của bên châu Âu, còn với khách hàng Việt Nam mình sẽ link trực tiếp bằng tiếng Việt và sẽ thể hiện luôn ở trong cái cổng thanh toán của người Việt là 8 ngân hàng Việt Nam, và các anh các chị có thể chọn vào bất cứ một ngân hàng nào nếu các anh các chị sử dụng internet banking ở Việt Nam, và hoàn toàn không có tính phí cho khách hàng, bởi vì là cổng liên kết trực tiếp với ngân hàng, cho nên là ngân hàng và NAGA sẽ chịu phí cho khách hàng. Kể cả là Rút tiền và nạp tiền luôn, hai chiều luôn ạ. Vâng. Như vậy là phí là sàn lo. Vâng, sàn sẽ trực tiếp làm việc với lại ngân hàng và sẽ lo khoản đó. Vâng. Bởi vì để đạt tiêu chuẩn làm master ID cho NAGA thì có nghĩa là bọn em sẽ có một cái review về cái master ID đó, về cái kinh nghiệm giao dịch của master ID đó như thế nào, xem họ có kết nối với khách hàng và có các lớp hướng dẫn đào tạo khách hàng hay không. Có nghĩa là phải là người có kinh nghiệm về cái lĩnh vực mà anh giao dịch. Ví dụ nếu mà anh muốn khách hàng của anh là giao dịch Forex thì anh phải có kinh nghiệm về Forex hay crypto, thì anh phải có kinh nghiệm, thì bởi vì là nhiều khi là khách hàng sẽ có cái sự gọi là tham khảo từ phía anh, bởi vì cái mạng này là mạng kết nối và khách hàng sẽ có những câu hỏi và hỏi trực tiếp luôn, bởi vì người ta sẽ follow anh luôn. Và khi người ta follow anh thì người ta sẽ có những cái câu hỏi người ta post lên, người ta hỏi luôn. Đó, thì nếu như anh có kinh nghiệm đó, thì anh sẽ là người giải quyết cái vấn đề này luôn. Đó, thì cái yêu cầu của bên em là phải là người có kinh nghiệm này. Cái thứ nhất là cái thứ hai nữa là anh phải giới thiệu ít nhất là 5 sub IP ở dưới, nghĩa là anh phải giới thiệu 5 sub IP, và cái điều kiện là phải hoạt động. Có nghĩa là bên NAGA chỉ trả tiền cho các anh nhé khi với cái deposit mỗi một cái sub IP ấy, ít nhất là phải 10.000. Vâng. Dạ, vâng. Và sau đó là khi mà bắt đầu khách hàng nhấn nút giao dịch cái lại mình tính điểm luôn lập tức. Còn chú ý nha. Dạ. Bản thân mình là trade hai dạng. Dạ. Một là trade tài. Vâng. Một dạng là trade bot đánh dây. Tôi đang hỏi sàn mình gắn dây vô lúc. He wants to ask you that if he wants to use his own EA to add on our platform, is this okay? Absolutely, yeah. You can use MT4. We also will have MT5 now, and you can push your trades via MT4, and it will be all here. You don't even have to use NAGA yourself if you are like a master and you prefer using your own system. Just use it. Just connect your MT4 account with us. Create an MT4 account here on NAGA. Connect your system, and then you can collect copy bonuses on the platform. This is what a lot of leaders are doing.
he can ask more indicator, ask much more he can on our platform. Absolutely, yeah. Much. Sure. No, we give you all options. I mean, you're not limited by the platform. You can also still use MT4 and use the platform too. Bây giờ là chạy MT4. Có nghĩa là anh chỉ cần một cái password login vào cả MT4 và cả web luôn. Nếu anh không muốn giao dịch web thì giao dịch MT4. Đây có một đường sai. Dạ. Nó báo là một điều rủi ro. Điều rủi ro thứ nhất là hồ sơ hiện là phần mềm giao dịch này đang sử dụng không phải là phần mềm MT4. Để tôi đưa bạn thông tin luôn. Ben, can you show the client how connect to the MT4 from our web trader, from NAGA trader? I can wait. Dạ em hiểu không mà. phải là cái sàn khác. Không. Thành ra tôi đưa bạn qua đây để có một thông tin nó báo là rõ ràng là NAGA của mình là không có cái sử dụng phần mềm MT4, không phải là của MT4. Đó, trả lời cái này thôi. And this question is, they say that checking on our MT4 is not actually NAGA MT4. Can you clarify it? It's NAGA Markets, yeah. No, NAGA Capital. Or NAGA Capital. Here's NAGA Capital. Yeah. Yes, This is just a licensing thing, right? I mean, we do have the trading service called NAGA Capital and NAGA Markets, but they all belong to NAGA 100%. It's just a thing about the regulations. That's it. Can you show him the where the in the corner? Yeah, I just can wait. Here is this is my NAGA account, and now I go to MetaTrader and wait server NAGA. Yeah. I'm now on NAGA. Mine is European. Okay, that's why I'm NAGA Markets. Yeah, 508 and 95. 9521. Okay. One second. Turn on the password. Okay, there we go. So here, this is MetaTrader, and you see the positions, 2 positions, and you see the same here, 2 positions. So it's exactly the same. Fix it. I should know, but thanks for this. Thank you. Còn ai có câu hỏi gì nữa không ạ? Yeah. Cảm ơn mọi người. Cái sự cảm ơn những chia sẻ của bây giờ thì để gửi lời cảm kích cho mọi người, chúng tôi có những cái phần quà thông qua phần bốc thăm trung thực thì mời chị đi. Thank you, Ben. Take the left to right. Vâng, nếu mọi người có thể thắc mắc gì thì có thể liên lạc trực tiếp chị Liên và bên sẽ ở đây trong ngày hôm nay để trả lời mọi thắc mắc. Bây giờ thì tôi cũng sẽ có một vài cái phần quà giá trị để gửi tặng cho mọi người thông qua phần bốc thăm trúng thưởng. Với những người mở tài khoản này thì bây giờ số tiền sẽ được chuyển thẳng vào tài khoản của mọi người. Đầu tiên thì sẽ được phép rút thăm 6 người may mắn đầu tiên với giải mỗi người là 250 đô. Để đầu tiên tất nhiên giải càng rút sau thì càng lớn luôn ạ. Công bố luôn 5 người tiếp theo là 500 đô.
Và một người cuối cùng may mắn nhất sẽ là 1.000 đô. Okay. So and the first 6 people are going to get $250 each for the account. So why don't you draw the 6 names? Vâng, 6 người đầu tiên là trên một bàn. Vâng, xin chúc mừng bạn Lương Trần Gia Bảo còn đây không? Xin mời lên sân khấu. Số điện thoại 0355000711, số điện thoại không? Xin mời Bảo lên sân khấu. Rồi, cầm 250 đô này về auto copy này nè. Xin cái này. Rồi, tiếp theo chúc mừng một bạn nữ Lý Thị Kim Vàng. Nghe tên là thấy kiếm tiền rồi đó. Chúc mừng Kim Vàng. Xin mời sân khấu. Xin chúc mừng Hoàng Ngọc Kim Tiên. Hoàng Ngọc Kim Tiên. Nguyễn Thị Thanh Huyền 0397 303. Nguyễn Thị Thanh Huyền. Chúc mừng Kiều Mai Phương số đuôi 640. Chúc mừng các nhà đầu tư nữ có vẻ áp đảo. Và cuối cùng vâng, Nguyễn Thị Gia Hân số đuôi 023. Còn đây không ạ? Nguyễn Thị Gia Hân. Okay. So that's the first 6. Vâng, 6 lần này sau sẽ đi đặt ban tổ chức để mở tài khoản và sẽ nhận được tiền 250 đô. Xin một cảm ơn đây cho 6 người mang đầu tiên. Xin cảm ơn. Cô nhờ mình sẽ tin là ở bên tổ chức. Vâng, tiếp theo là 5 người may mắn hơn nữa là 500 đô. Vài môn nhờ một vài khán giả đi. Chị mời chị Liên xuống mời cái mà có câu hỏi chết. Anh tên gì để kiếm tên lên bóc luôn. Anh tên gì để kiếm tên lên bóc luôn. Kiếm không ra đâu. Giờ bóc mấy cái, một cái đúng không? 5 cái, mỗi cái là 500 đô rồi. Biết đâu bóc chúng tên anh. Từ đây nào cũng có. Đi dưới xíu mấy bạn này. Anh được tới sớm gì? Rồi. Cảm ơn em nhiều. Rồi, cảm ơn em nhiều. Vâng, đây là 5 người may mắn theo 500 đô lần ạ. Vâng, nữ tiếp tục áp đảo Võ Thị Bích Thảo số đuôi 981. Nguyễn Nhật Lệ 514. Nguyễn Nhật Lệ đâu ạ? Wow. Các bạn như là tiền bạc cứ đưa các bạn nữ lên cứu á.
Nguyễn Thị Ngọc Thảo 217. Trần Quốc Tuấn số đuôi 726. Và người cuối cùng của đợt này Nguyễn Thị Quỳnh Nhi số đuôi 643. Ghi rồi. Và các nhà đầu tư trẻ tuổi có rất nhiều thời gian để trade. Vâng, xin mời anh ban về cái xem được không? Một lỗi xin chào đây cho danh sách may mắn tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn. Tí xíu nữa là liên lạc ban tổ chức có danh sách ở đây rồi. Vâng, và người cuối cùng may mắn nhất ngày hôm nay $1.000 sẽ là ai? Giờ một người với bóc đi ảnh một bạn nữ là bóc mà chị Liên. Dạ. Tự bóc cho nó hơn. Rồi, mời chị tóc vàng và Kim. Sao cho kỹ. Rồi, xong rồi phải không? Rồi. Tên em hả? Em tên gì? Uy hả? Rồi, không có vô. Các bữa nào cũng được. Ai như vậy họ Ngô à? Nhiều quá. Họ Ngô. Chữ lót bắt đầu bằng chữ V. Coi chữ đây chưa? Số đuôi điện thoại là 284. Ngô Văn Khai. Ngô ghi không rõ. Ngô V Khai. Có ai mà? Xin chúc mừng anh. Anh là cái gì ạ? Ngô Văn Khải. Chúc mừng anh. Vâng, xin lỗi anh. Vâng, rất điềm tĩnh. Đàn ông chúng tôi cuối cùng vẫn là tháng nhất. Xin chúc mừng người lãnh đầu tiên. Thank you so much. Xin mời những bạn nãy giờ có tên trên danh sách thì liên hệ với Liên ngay sau chương trình này để đến cái thủ tục. Có thêm lên nhảy xuống mất các bạn rồi. Đây một thông tin rất là quan trọng nữa mà chúng tôi muốn cung cấp đó là cho những khách hàng VIP trên NAGA, những người IB và Master IB. Đó là nếu là khách hàng VIP thì các bạn sẽ có cơ hội có 3 ngày du lịch ở đảo Ship đầy nắng, gặp gỡ nhóm và tham quan các văn phòng của chúng tôi ở trung tâm Limassol và sau đó trải nghiệm hương vị ngọt ngào mà đảo Ship cung cấp. Thì đảo Ship là nổi tiếng với nền văn hóa phong phú và phong cảnh đẹp, nơi sinh của nữ thần Aphrodite đón hàng triệu du khách mỗi năm với bãi biển cũng như là rất nhiều cái danh lam thắng cảnh. Thì với những khách hàng được biết này thì sẽ liên hệ với chị Liên để có cơ hội được du lịch đảo Ship. Đó là những thông tin chúng tôi cung cấp. Một lần nữa thì rất cảm ơn tất cả mọi người đã đến đây ngày hôm nay và hy vọng là buổi vừa rồi đã cung cấp một cái nhìn về NAGA. Và tất nhiên là tôi có những người đại diện ở đây, chị Liên cũng như anh Ban trong ngày hôm nay sẽ giải đáp mọi thắc mắc và xin chúc mọi người có một cái sự đầu tư thông minh.